Tập 3. Nghiêm. Nghĩ. Đại tá tướng Hase đang đợi ông. Để chào đón anh, tôi đã sử dụng nghi thức cao nhất. Cảm ơn tướng quân. Nào, đây đều là rượu Snickwi hảo hạng. Anh sống lâu năm ở Mỹ, chắc hẳn loại rượu này rất hợp khẩu vị với anh. Xin lỗi tướng quân, tôi không uống rượu. Tại sao? Tướng quân, tôi xuất thân là phi công, luôn mong mỏi có một ngày được trở lại bầu trời. Tốt. Anh rất hiếm có. Morikawa Cung Vân, bản dự kiến tác chiến tôi gửi đến bộ tư lệnh. Anh đã xem qua chưa? Dạ rồi. Anh thấy thế nào? Morikawa Cung Vân, hãy trả lời trung thực. Đối với người Nhật chúng ta mà nói, chủ đề Trung Quốc này chúng ta đã đặt lên bàn giải phẫu không biết bao nhiêu lần, đặt trong ống nghiệm kiểm tra không biết bao nhiêu lần. Có lẽ là quá thận trọng mà lại đánh mất lập trường chân thật ban đầu. Vậy sao? Anh cho rằng bản dự kiến chiến lược của tôi không? Tôi đang nói đến những kẻ đứng đầu 6 quân quá bảo thủ. Chỉ nhìn vào chiến trường Hoa Bắc rất dè dặt. Tôi ngưỡng mộ lòng dũng cảm và trí tuệ của ngài tướng quân. Muốn khuất phục Trung Quốc, trước tiên phải tìm ra điểm yếu của người khổng lồ này, sau đó đâm vào một con dao sắc bén nhất. Cuối cùng cũng tìm thấy người tri âm. Dự kiến của hải quân về việc mở mặt trận Thượng Hải là một nước cờ tuyệt diệu. Tướng quân, ngài đã vượt xa các tướng lĩnh cùng thời của ngài. Mong rằng những kẻ đứng đầu 6 quân ở Tokyo cũng có thể nhìn nhận như vậy. Bất kể bọn họ nhìn nhận ra sao, tôi cho rằng nên hành động trước rồi hẳn nói. Phi đội máy bay ném bom hạng nặng của ngài bây giờ nên vào căn cứ xuất phát rồi. Chúng ta suy nghĩ giống nhau rồi đấy. Tôi đã ban hành lệnh sơ bộ. Morikawa Cung Vân, ở lại đây với tôi đi làm đại diện riêng của tôi. Đi giám sát các đơn vị không quân đã sẵn sàng chiến đấu. Chàng trai, tướng quân, ngài muốn để tôi tham gia vào lịch sử à? Không chỉ là tham gia, mà là viết lại lịch sử.
Cô có thể đi rồi đóng cửa lại. Mao huynh đến chỗ tôi ngay lập tức. Tư lệnh ngài tìm tôi sao? Mao huynh, Cục Tình báo đã giải mã bức điện của Tổng lãnh sự quán Nhật Bản tại Thượng Hải, gửi đến Bộ Ngoại giao Nhật Bản ở Tokyo. Trong đó có nhắc đến Hasegawa Kiyoshi. Báo cáo gửi đến Bộ Tư lệnh Hải quân, anh xem qua đi. Mao huynh, anh đọc lại cho tôi nghe lời của Hasegawa. Vâng. Tư lệnh hạm đội 3 Hải quân tướng Hase cho rằng Thượng Hải là thành phố công nghiệp và thương mại lớn nhất, cảng xuất nhập khẩu, trung tâm giao thông nối liền trong và ngoài nước, cánh cổng bảo vệ thủ đô Nam Kinh. Vì vậy mở mặt trận ở Thượng Hải có lợi cho tôi. Nếu quân ta chỉ giới hạn khu vực tác chiến ở khu vực Hoa Bắc thì có lợi cho việc tập trung binh lực của địch, e rằng sẽ khiến cho việc tác chiến của chúng ta gặp khó khăn. Để khiến Trung Quốc mất mạng, tôi cho rằng việc kiểm soát Thượng Hải Nam Kinh là quan trọng nhất. Hành động này có thể một kiếm phong hầu, khiến cho nó hoàn toàn mất đi bộ máy trung tâm kinh tế chính trị. Mao huynh, anh thấy tòa nhà lớn này của chúng ta có thể chịu được mấy quả bom Nhật Bản nặng 500 phao? Tư lệnh không nên nói như vậy. Trừ phi không quân của chúng ta bị tiêu diệt hết. Nếu thật sự như vậy, thì tòa nhà này cũng không cần tồn tại nữa. Tôi muốn mang bức điện báo này lên Lư Sơn, gặp ủy viên trưởng. Thế này thì tốt rồi. Chúng ta đã có chủ đề để nói. Khi nào khởi hành vào buổi chiều? Lão huynh cũng không thể ngồi yên. Đến Nam Sương để ý giúp tôi nhé. Đặc biệt phải tăng cường huấn luyện phòng thủ cho máy bay tiêm kích, hướng Hồ Tùng một khi có động tĩnh. Nhiệm vụ quan trọng nhất của không quân chúng ta là phải giành được quyền kiểm soát không phận trên bầu trời kinh Hồ Hoàng. Nhẹ tay thôi, đừng có động vào cái vùng nhỏ của tôi. Kiểm tra xem có dùng được không, nghe thấy chưa? Nếu tôi không nhầm thì đại quý định chuyển sân bay tới Đài Bắc. Anh là ai dạy tôi là ai không quan trọng. Chỉ là tôi không ưa cái kiểu cách công tử bột của anh thôi. Anh nghe cho rõ đây. Tôi căn bản không phải công tử bột. Nhà họ Yamashita, chúng tôi mấy đời không có ai giàu có. Công tử bột ở đâu ra? Cậu nhìn tôi có giống người giàu có không anh? Tôi thấy anh giống võ sĩ hơn nhìn người rất chuẩn. Ông cố của tôi từng tham gia phong trào khôi phục Dương Chính trước thời Minh Trị. Nếu anh đã nói như vậy, nhìn dáng vẻ của anh cũng giống quý tộc đấy. Nếu cậu đến nhà tôi chơi, tôi có thể giới thiệu cho cậu quen biết những thành viên hoàng tộc. Thật sự, nói mãi rốt cuộc anh là ai? Ngay cả bản thân tôi cũng không thể nói rõ. Nhưng mà trong phạm vi tường rào của sân bay này, tôi có thể thay mặt tư lệnh HC toàn quyền. Trưởng quan, đại quý Yamashi Chiro xin lỗi ngài. Cậu cứ giữ nguyên tính cách này của mình thì hơn. Vừa rồi tôi thấy trong buồng lái, máy bay của cậu có rất nhiều chiếc dù dự phòng. Cậu định làm gì? Trưởng quan sắp đánh nhau rồi. Tôi muốn làm chút chuyện hiếu thảo. Chuyện hiếu thảo, lúc chuyển sân bay sẽ đi qua quê tôi. Tôi đã chuẩn bị cho mẹ tôi và hàng xóm một ít bánh kẹo và hoa quả. Cậu khiến tôi cảm động đấy.
Hãy thay mặt tôi gửi lời hỏi thăm tới mẹ cậu. Cảm ơn trưởng quan Nghiêm. Số 3, số 1 gọi nghe thấy xin trả lời. Số 3 nghe thấy mời nói. 10 phút nữa tôi sẽ rời khỏi đội hình. Anh theo tôi dẫn đầu số 3 rõ. Giữ đội hình rõ thưa trưởng quan. Sắp bay quê tôi. 3 phút nữa tôi sẽ giảm độ cao rời khỏi đội hình. Cứ yên tâm mà đi, trưởng quan thay mặt tất cả chúng. Tôi gửi lời hỏi thăm sức khỏe bà cụ. Cảm ơn anh, cảm ơn anh. Trưởng quan số 2 chúc mẹ anh mạnh khỏe. Số 7 nhắc nhở trưởng quan đừng bay quá thấp. Sẽ thổi bay ống khói nhà trưởng quan đấy. Trưởng quan, số 9 hỏi anh về nhà có cần mang theo vệ sĩ không? Đừng có nói nhảm, giữ hướng bay. Tôi rời đi một lát nhé. Đến giờ rồi, mọi người mau đến xem nào. Con trai nhà Yamashita sẽ thăm quê hương trên không trung. Mau đến xem nào. Nhanh lên đến xem nào nhà Yamashita. Nhà Masukado nào, nhanh lên. Không phải hẹn 3 giờ chiều à? Là 3 giờ 3. Không, đúng là 3 giờ. Chậm thôi, nó là mấy giờ 3? Không chứ? Nhà Kawasaki cục bưu cục đích thân điện báo đến tận nhà tôi đấy. Nhìn xem là 3 giờ. Đúng là 3 giờ, là 3 giờ đấy. Vẫn là lái máy bay sướng hơn. Thằng con trai tôi là lính bộ binh, không có phúc phần này. Nghe nói con trai bà lên trung đội trưởng rồi. Đúng không, trung đội trưởng à? Hình như là vậy. 3 năm rồi không gặp, không ngờ lần này nó lại về. Nó có thể nghĩ ra cách này. 3 giờ rồi, nhìn từ hướng nào vậy? Đơn vị của Yamashita ở vịnh Osaka đó. Phải nhìn về hướng đông bắc đúng không? Hướng đông bắc bên này. Đến rồi, đến rồi. Nhìn thấy chưa, ngay chỗ đó cái chấm đen nhỏ nhỏ kìa. Nhìn thấy chưa? Thấy rồi, ở đây. Yamashita bên này. Tôi không nhìn thấy nữa rồi. Đứa nhỏ này, tôi đã nói với nó. Bay thấp một chút, bay chậm một chút. Nó cứ không nghe. Phu nhân, tôi tự làm được, không cần ngồi đi, đừng câu nệ. Vâng. Nào thử xem.
Trà này thanh nhã uống vào phải tĩnh tâm. Tĩnh tâm mới có thể cảm nhận được vị ngon tinh tế giữa răng và môi. Thế nào? Cảm ơn phu nhân, trà này quả thực rất ngon. Công việc của thượng tá bên kia tiến triển sao rồi? Thượng tá rất tận tâm. Con người rất thẳng thắn. Có thể nói là thẳng thắn vô cùng. Thẳng thắn là tốt, lúc này phải thẳng thắn. Không ai có thể một tay che trời. Chúng tôi đang dốc toàn lực hỗ trợ thượng tá, để ông ấy sớm hiểu rõ không quân của chúng tôi tốt. Không phải tôi không tin tưởng anh chỉ là quân sự. Vẫn phải dựa vào mấy anh tôi là ngoại đạo. Tôi mời thượng tá đến, chủ yếu là để cải thiện sự lãnh đạo của chúng tôi đối với không quân. Hội nghị quân sự tối cao sắp được tổ chức. Các chư hầu đều sẽ lên núi, quyết định phương hướng chiến lược tác chiến. Anh nói xem, những người đó có thể nghĩ giống ủy viên trưởng hay không? Đánh trận cần phải có tự tin. Cho nên chúng đã bố trí lực lượng chủ lực của không quân ở các sân bay vùng Giang Tây. Chỉ cần chờ chuyên cơ của anh hạ cánh, từ cửa sổ máy bay là có thể nhìn thấy quyết tâm kháng chiến của Trung ương, để họ hoàn toàn yên tâm. Đây là đại cuộc, Chu tướng quân. Một khi chiến tranh nổ ra, nước yếu muốn giành chiến thắng thì chỉ có thể dựa vào sinh mạng và quyết tâm của dân tộc. Không quân cũng phải phục tùng đại cuộc. Mọi người đều đang chú ý tới không quân. Anh phải chịu được sự chú ý đó, Chu tướng quân. Vâng, thưa phu nhân. Sau khi thuộc hạ lên núi, các quan chức các khu vực đều hỏi tôi, một khi đánh trận không quân các anh có làm được không? Tôi mạnh dạn nói với họ, không quân chắc chắn làm được. Không quân chúng ta phải làm được. Còn phải thêm một câu nữa là nói với chính chúng ta. Không quân phải chịu nhục, cất cánh ngược gió. Nghe tôi nói này, Mao tướng quân, tình hình Nam Sương khiến tôi rất bất ngờ. Các anh còn có một số trang bị tốt. Anh cũng học được cách nói lời hay ý đẹp rồi. Các anh vậy mà lại có được máy bay chiến đấu P-26. Anh biết không, ở Mỹ, P-26 chỉ có thể là nhìn thấy trong bảo tàng. Nó quá quý giá, vì nó là loại máy bay chiến đấu. Cánh đơn bằng kim loại hoàn toàn đầu tiên ở Mỹ. Đó là 4 chiếc mẫu mà phu nhân đã đặt mua năm ngoái. Nếu lúc đó cắn răng mua thêm 200 chiếc, thì tình hình hiện giờ đã hoàn toàn khác. Không, tướng quân. P-26 quá quý giá, không thích hợp chiến đấu. Súng máy 0,5 INCH mà nó được trang bị là hàng cũ kỹ từ thời Thế chiến trước. Điều này chẳng khác nào đưa một đứa trẻ lên chiếc xe cổ. Thực ra không mua là đúng. Nếu phu nhân nghe thấy câu này của anh, chắc chắn sẽ rất vui mừng. Vậy à, tại sao? Vì bà ấy đã không mua được chúng nên luôn áy náy. Tới rồi. Anh đi kiểm kê đi. Anh muốn tôi kiểm kê cái gì, tướng quân? Không phải anh muốn kiểm kê à? Không phải anh muốn kiểm kê 30 chiếc máy bay ném bom Saforia sao? Đùa cái gì vậy? Một nhà kho nhỏ như vậy, làm sao có thể chứa được 30 chiếc máy bay ném bom Saforia? Bọn khốn kiếp. Xem ra mấy cái thùng rách nát này là máy bay rồi. Đúng không? Tôi nói không sai chứ. Ngoài một đống linh kiện ra thì không tìm thấy gì cả. Thượng tá, người Ý 2 năm trước
đã xây dựng một nhà máy lắp ráp máy bay ở đây, chuyên lắp ráp máy bay Sapphire. Nhưng mà sau đó vì loại máy bay này dễ bốc cháy, mối đe dọa đối với phi công còn lớn hơn đối với cả kẻ thù, cho nên đã ngừng sản xuất. Chỉ còn lại một đống linh kiện này. Vậy thì có chuyện tôi muốn hỏi. Vì đều là linh kiện, vậy tại sao lại như là máy bay chiến đấu hoàn chỉnh chứ? Xin hỏi những chiếc máy bay chiến đấu đã được lắp ráp hoàn chỉnh chúng ở đâu? Mao tướng quân, Mao tướng quân, Mao tướng quân, Mao tướng quân. Chúa ơi, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Rốt cuộc là ai đang bay vậy? Ai? Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên, có ai không cứu hỏa, nhanh lên. Nhanh lên, nhanh lên. Mau lên đi, mau. Bên này mau dập lửa, mau lên, mau lên. Có sao không? Mau lên, mau lên. Không sao. Bên này vẫn còn lửa, qua bên này, mau lên, mau dập lửa. Mau lên. Mao tướng quân, tôi thật không dám tin phi công của mấy anh dám cố hạ cánh trong tình huống như vậy. Cậu ta không muốn sống nữa à? Những yêu cầu này đều là kiến thức cơ bản. Tôi không tin bọn họ như vậy mà lại không hiểu. Chẳng lẽ giáo quan người Ý của mấy anh cả những điều này cũng không dạy cho những cậu trai trẻ này à? Thượng tá, để tôi giải thích cho anh cậu trai trẻ mà anh vừa nói. Ông ngoại của cậu ta chính là phó viện trưởng viện lập pháp của chúng tôi, cũng tương đương với lãnh đạo quốc hội của mấy anh. Cho dù là anh nói như vậy thì sao chứ? Tôi thấy giữa hai điều này vốn không hề có liên quan. Vấn đề nằm ở đây. Trường hàng không của chúng tôi không có tỷ lệ loại. Hơn nữa phải đảm bảo tất cả mọi người đều phải tốt nghiệp. Nếu giáo quan nào không cho những phi công không đủ tiêu chuẩn tốt nghiệp thì cha mẹ của họ sẽ đến Ủy ban quân sự Bộ Quốc phòng, thậm chí là đến phòng trực ban của Ủy viên trưởng để làm ầm lên, để kiện cáo con trai không đạt tiêu chuẩn. Mặt mũi của tổ tiên không biết để đâu cho hết. Ủy viên trưởng cũng bất lực, cho nên phải đảm bảo đủ tiêu chuẩn. Vậy thì anh nghĩ xem, chính là trong một chế độ giáo dục như vậy, phi công được tạo ra, anh còn có thể mong chờ cái gì? Tướng quân đừng nói nữa. Tôi thật sự không muốn nghe anh nói tiếp. Nói thật, từ khi tôi tới Trung Quốc, tôi đã nghe rất nhiều chuyện điên rồ. Kỳ lạ chuyện gây sốc khó tin. Vậy mà lại có thể xảy ra trên trái đất này. Tướng quân, trong thâm tâm tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi trước những tình huống tương tự. Anh có biết tại sao không? Vì những phi công như vậy, đừng nói là chiến đấu với người Nhật trên không, chính họ sẽ tự bắn hạ bản thân. Đừng tức giận. Tôi rất đánh giá cao thái độ nghiêm túc của anh. Nhưng mà Mao tướng quân, tôi rất không đánh giá cao thái độ thiếu nghiêm túc này của mấy anh. Tôi muốn mời tướng quân cẩn thận nhìn xung quanh. Chẳng lẽ mấy anh thật sự có thể hoàn toàn dung túng cho người khác biến không quân Trung Quốc thành ra như vậy à? Thôi được, trước tiên hãy để chúng ta nói về người Ý. Huấn luyện lỏng lẻo trang bị kém cỏi, dơ bẩn trắng trợn. Rõ ràng là muốn vắt kiệt từng đồng từng cắc của mấy anh để cho họ được yên ổn. Tôi thật sự nghi ngờ người Nhật và người Ý đã thông đồng với nhau từ lâu. Thậm chí có lẽ đã ký kết hiệp định bí mật đây không lâu. Một người ngoài sáng, một người trong tối, mà mục đích chung của cả hai nước đều là muốn triệt để
đánh bại không quân Trung Quốc. Thượng tá, nếu anh có thể nói ra những lời như vậy, nguyên văn cho ủy viên trưởng chúng tôi nghe, hơn nữa không thiếu một chữ nào, anh sẽ có công lao vô cùng to lớn. Tôi muốn gặp phi công của mấy anh. Hơn nữa mỗi phi công đều phải gặp. Đúng, họ cũng đang mong chờ được gặp anh. Mau tướng quân điện báo. Có chuyện gì vậy? Thượng tá, chiến tranh đã bắt đầu rồi. Người Nhật cuối cùng cũng đã ra tay ngay tối hôm nay. Bắc Bình, cầu Lư Câu. Tôi là người biết tin chiến tranh sớm nhất trong không quân. Tâm trạng tôi rất phức tạp. Những con số thương vong, những thành phố bị mất. Lần đầu tiên tôi cảm thấy đau lòng như vậy. Tôi không thể nói chuyện với ai. Cho dù có nói chuyện, họ cũng không biết thân phận thật sự của tôi. Lần đầu tiên tôi có cảm giác như vậy. Hình như tôi đang lấy chiến thắng của họ làm chiến thắng, lấy nỗi đau của họ làm nỗi đau của mình. Thượng tá thiếu tá Hồ. Thiếu tá Hồ, tôi nói không quân các anh từ đâu tìm được một người đẹp như hoa như vậy? Cô ấy đúng là một bức thư tình không chữ. Cô ấy biết tiếng Anh. Không. Cô gái xinh đẹp. Tôi rất xin lỗi. Trước mặt phụ nữ xinh đẹp, tôi cơ bản là một người lịch sự. Chỉ là không quân của mấy cô quả thật khiến tôi không thể tiếp tục giữ phong độ quý ông được. Thượng tá, những người biết đánh nhau đều không lịch sự. Cô không chỉ xinh đẹp mà còn rất thông minh. Thiếu tá Hồ, hẹn thời gian đi. Tôi muốn mời cô gái xinh đẹp này uống trà. Thượng tá e rằng không có thời gian đâu. Phu nhân muốn anh tới gặp bà ấy ngay lập tức. Phu nhân, tôi phải nói với bà. Theo tôi được biết, không quân của bà gần như chưa chuẩn bị gì cho chiến tranh. Việc quản lý không quân trước đây đầy rẫy tham nhũng. Có thể nói là chuyện kỳ quái gì cũng có. Tôi đã nói với Mao tướng quân, nếu không quân biết đâu mà tự cảnh tỉnh, cố gắng đuổi kịp, thì các người chắc chắn sẽ không bị không quân Nhật tiêu diệt hoàn toàn trong không kích đầu tiên. Theo tôi được biết, không quân Nhật Bản là những kẻ sùng bái cuồng nhiệt. Lý thuyết đâu hết, phi đội máy bay hùng mạnh của họ sẽ ném bom, tiêu diệt sân bay của mọi người trước, sau đó sẽ lần lượt tiêu diệt những chiếc máy bay chẳng ra gì của mấy người. Cơ quan chỉ huy không quân hiện tại của mấy người có thể nói là hoàn toàn kém hiệu quả, thậm chí là bất tài. Phần lớn các vị trí đều là những chỉ huy không đủ năng lực, phải kiên quyết thay thế. Còn nữa phải xử lý tham ô, bán lại xăng dầu, trộm cắp thiết bị hàng không. Tôi còn phải đặc biệt chỉ ra rằng những kẻ có mưu đồ xấu xa trong đoàn cố vấn ý, làm sao các người có thể nhẫn nhục chịu đựng như vậy? Tất cả biểu hiện của họ đủ để chứng minh họ là đồng lõa của quân Nhật. Anh nói xong chưa, thượng tá? Phu nhân, những điều tôi vừa nói chỉ mới là bắt đầu thôi.
Tôi xin trả lời câu hỏi của anh về người Ý trước. Đánh nhau với bọn họ, đuổi họ đi thưa phu nhân. Phải đuổi hết đi, không cần nói nữa. Đại sứ Ý hôm qua đã truyền đạt chỉ thị của tướng Mussolini. Nhân viên quân sự Ý tại Trung Quốc từ hôm nay sẽ ngưng nhiệm vụ, chọn ngày rút về Rome. Bọn họ đã rút củi đáy nồi rồi. Nhìn xem, tôi biết mà. Tôi đã sớm đoán ra. Người Ý và người Nhật vốn là đồng minh. Anh bảo tôi thay thế chỉ huy. Mấy tướng lĩnh của tôi hiểu biết về không quân. Chỉ có bao nhiêu, thay thế rồi anh để ủy viên trưởng dùng mai. Tối hôm qua Chu tướng quân đã thay tôi chịu mắng. Ủy viên trưởng nổi giận muốn chém đầu cậu ta. Điều này đúng là quá đáng. Phu nhân tôi cho rằng tuyệt đối không thể chém đầu Chu tướng quân. Yên tâm đi thượng tá. Ủy viên trưởng mắng đều là có ý tốt. Nếu anh ấy không mắng thì có nghĩa là chuyện này anh ấy không cần anh nữa. Lúc đó ấy mới thật sự muốn chém anh. Thượng tá à, theo những khảo sát của anh đối với không quân, rốt cuộc có bao nhiêu chiếc máy bay của không quân có thể cất cánh chiến đấu bất cứ lúc nào? Chỉ có 91 chiếc. 91 chiếc à, là theo tiêu chuẩn của quân đội Mỹ mấy anh? Vâng thưa phu nhân. Chỉ có 91 chiếc có thể cất cánh chiến đấu. Số còn lại hoặc là đồ bỏ đi, hoặc là con số Ả Rập trên giấy tờ. Tôi đã dự đoán tình huống xấu nhất nhưng mà vẫn. Thượng tá, bất kể xảy ra chuyện gì, tổ quốc của tôi không còn đường lui nữa. Ủy viên trưởng đã quyết tâm. Cho dù không có không quân, chúng tôi cũng phải kháng chiến. Những gì mà một dân tộc tự trọng có thể chịu đựng, chúng tôi đã chịu đủ rồi, chúng tôi phải chiến đấu. Tôi hoàn toàn có thể hiểu thưa phu nhân. Anh cũng đã thấy rất nhiều hiện trạng tồi tệ. Nhưng mà anh biết không, lịch sử của không quân Trung Quốc chưa tới 5 năm. Ban đầu do thiếu kinh nghiệm điều khiển loại vũ khí mới, cũng đã lãng phí không ít thời gian. Tôi cho rằng vẫn còn thời gian thưa phu nhân. Vì chiến tranh chỉ mới bắt đầu. Chúng ta cũng không phải là hoàn toàn không có thời gian. Tôi cũng đang muốn nghe trong thời gian ngắn như vậy, chúng ta có thể làm gì? Nghi quay phải chỉnh đốn. Nhìn thẳng. Báo cáo tư lệnh, toàn bộ đội huấn luyện chiến đấu không quân đã tập hợp. Xin chỉ nghĩ rõ. Nghĩ. Các phi công, các sĩ quan, các dũng sĩ của đội huấn luyện, hôm nay chúng ta tập hợp ở đây đúng vào lúc nước láng giềng mạnh hơn đang uy hiếp. Cũng có thể nói đây là thời khắc nghiêm trọng nhất, nguy hiểm nhất trong lịch sử. Kẻ thù của chúng ta vô cùng hung ác, cho nên chúng ta buộc phải tập hợp với bóng đen của chiến tranh. Có ai trong số mấy anh có thể nói cho tôi biết sứ mệnh của không quân chúng ta là gì không? Bảo vệ không phận, tấn công kẻ thù đúng. Nhưng mà tôi lại phải hỏi mấy anh,
Mấy anh đã chuẩn bị sẵn sàng chưa? Ví dụ, anh có thể lái chiếc Hoa với tốc độ chỉ 385 km để tiêu diệt chiếc máy bay chiến đấu 96 với tốc độ 450 km trên giờ không? Lại ví dụ mấy anh, những phi công vừa mới biết cất cánh và hạ cánh, có nắm chắc chiến thắng những chiến binh trên không hàng đầu thế giới không? Còn nữa, chúng ta sẽ dùng những chiếc máy bay chiến đấu hiện có để đối mặt với số lượng máy bay Nhật Bản gấp 5 lần chúng ta, thậm chí còn nhiều hơn. Trưởng quan, thành công tuy không nắm chắc, nhưng mà quyết tâm xả thân vì nước. Nói rất hay. Chỉ là chết dễ sống mới khó. Chúng ta phải dùng số lượng ít, những chiếc máy bay chiến đấu hiện có để chiến thắng kẻ thù hùng mạnh của chúng ta. Hơn nữa phải giành chiến thắng ngay từ đầu. Phu nhân đã nói không quân phải cất cánh ngược gió, lấy yếu thắng mạnh. Thắng thế nào? Quan trọng là học hỏi. Những đơn vị có thể chiến đấu của chúng ta cũng là những đơn vị giỏi học hỏi nhất. Cho nên chúng ta phải trong thời gian ít ỏi còn lại chăm chỉ học tập. Phải học hỏi đồng chí, học hỏi bằng hữu, cũng phải học hỏi kẻ thù. Đặt vào chỗ chết rồi mới có thể tìm đường sống rõ. Phu nhân, liệu nước bà có khả năng trong thời gian ngắn mua từ các nước công nghiệp một lượng lớn máy bay chiến đấu, không có luôn Washington, Musk, chúng tôi đều đang làm việc. Chúng tôi vay tiền Anh, đặt mua 36 chiếc máy bay quân sự. Vay tiền Mỹ, Pháp trước 36 chiếc đều bị họ hủy rồi. Tình hình không mấy khả quan, vì kẻ thù của chúng ta cũng đồng thời gây áp lực với họ. Vậy có nghĩa là danh sách này của tôi rất có thể là thừa. Không quân của bà rất cần một số loại máy bay. Chúng đều có thể tìm thấy ở Mỹ. Cảm ơn. Chúng tôi sẽ không ngừng từ bỏ. Thực ra những năm nay, tôi luôn cảm thấy tác chiến không quân không phải là chiến đấu thật sự, mà là chiến đấu giữa các kỹ sư của những quốc gia khác nhau. Đánh chính là trình độ công nghiệp. Vì thế tôi cho rằng thượng tá, nếu anh chỉ dùng trang bị vật chất để đánh giá chiến tranh, thì chúng ta đừng đánh nữa. Bây giờ có thể đầu hàng người Nhật. Tôi chỉ nói, tôi không phải là người theo chủ nghĩa duy vũ khí. Thưa phu nhân, tôi tin tưởng thực tế Mỹ nghiên cứu lý thuyết máy bay tiêm kích. Về bản chất chính là lý thuyết lấy yếu thắng mạnh. Vậy à? Đối với chúng tôi, 91 chiếc máy bay chiến đấu là hơi ít. Nhưng mà tôi cho rằng, nếu tổ chức tốt, thì vẫn là một lực lượng không quân rất mạnh. Vậy anh nói xem tổ chức như thế nào? Việc cấp bách hiện nay là các người phải thiết lập một tổ chức cảnh báo phòng không hiệu quả. Vì là phải yếu hơn. Nếu số lượng và chất lượng máy bay trên không đều không chiếm ưu thế, thì phải giành được tiên cơ về tình báo và phương thức tác chiến. Có lý. Tác chiến đánh chặn của máy bay tiêm kích gặp phải vấn đề lớn nhất là các người thường không xác định được thời điểm xuất kích. Ví dụ như máy bay địch ở đâu, chúng đến từ hướng nào, cộng có bao nhiêu chiếc, loại gì, tốc độ bao nhiêu, độ cao bao nhiêu. Nắm được tất cả phe yếu hơn mới có thể biết nên đánh hạ chúng vào lúc nào và đánh chúng ở đâu. Tôi hiểu rồi. Anh cứ nói chúng tôi nên làm việc này như thế nào đi. Thực ra không quá phức tạp. Theo tôi dự kiến, nếu chúng ta có thể ở một số chu tướng quân. Chu tướng quân, vừa hay anh cũng tới nghe xem. Thượng tá đang nói về hệ thống cảnh báo phòng không của chúng ta. Thượng tá vừa nói với tôi có một số vấn đề trong phong quân. Thật là nói trúng tim đen. Còn nói rất nhiều chuyện tôi chưa từng nghe qua. Sao những chuyện này anh lại không nói cho tôi biết? Phu nhân, thượng tá, anh nói tiếp đi. Ở những ngọn núi bờ biển, đồng bằng nơi máy bay Nhật có thể xuất hiện, thiết lập các điểm quan sát.
Mỗi điểm 3 người, một bộ đàm hoặc điện thoại, một chiếc ống nhòm theo dõi bầu trời mọi lúc mọi nơi. Tất cả các điểm quan sát được kết nối với nhau, có thể hình thành một hệ thống cảnh báo phòng không hoàn chỉnh. Chuyện mà anh vừa nói tôi cảm thấy có thể làm được. Số lượng máy bay tác chiến của chúng ta ít, nhưng mà nhân lực như vậy chúng ta có rất nhiều. Ưu thế của chúng ta là lãnh thổ rộng, dân số đông. Chu tướng quân, ủy viên trưởng không làm gì anh chứ? Ông ấy mắng không quân là muốn mượn không quân để thể hiện uy quyền của lãnh tụ khi tác chiến. Đã hiểu thưa phu nhân. Ủy viên trưởng mắng tôi là yêu quý thuộc hạ. Ủy viên trưởng hy vọng tôi ở lại trên núi, tiếp tục thảo luận về tình hình địch ở hướng Hồ Tùng. Thượng tá, tôi kính anh một ly. Anh bạn Mỹ ngồi đi. Mời ngồi. Thượng tá, tôi chỉ muốn bày tỏ với anh tâm trạng hiện giờ của tôi. Tôi cảm thấy bây giờ rất nhẹ nhõm. Chưa bao giờ nhẹ nhõm như vậy. Từ bây giờ trở đi, chúng ta có thể nghiên cứu những chuyện trước đây không dám nghiên cứu, cũng không thể nghiên cứu. Nhưng mà như vậy vẫn chưa đủ. Anh phải nhắc nhở phu nhân, chỉ cho những người không bị sốt uống thuốc thì vô dụng. Muốn chấn chỉnh thật sự, mồ hôi phải đổ trên người bệnh nhân. Chỉ có mồ hôi đổ trên người bệnh nhân thì không quân Trung Quốc mới còn hy vọng.